ngồi thiền 15 phút trước buổi lễ. Kính mời đại chúng, mình chọn cho mình một tư thế ngồi thoải mái. Mình cố gắng ngồi lưng vừa thẳng, thả lỏng hai vai, buông thư toàn thân. Dear Sangha, this morning we will be practicing 15 minutes of meditation before our service this morning. So please find yourself a comfortable position. Try to sit with your back straight, your shoulders relaxed. Thở vào, mình biết mình đang thở vào. Thở ra, mình biết mình đang thở ra. Thở vào, thở ra. Breathing in, I know I am breathing in. Breathing out, I know I am breathing out. In, out. Thở vào, tôi ý thức toàn thân. Thở ra, tôi buông thư toàn thân. Ý thức toàn thân, buông thư toàn thân. Breathing in, I'm aware of my whole body. Breathing out, I calm my whole body. Aware of body, calming body.
Thở vào tâm tĩnh lặng. Thở ra miệng mỉm cười. Tâm tĩnh lặng, miệng mỉm cười. Breathing in, my mind is settled. Breathing out, I smile. Mind settled, smiling. Thở vào, tôi an trú trong giây phút hiện tại. Thở ra, tôi biết đây là giây phút đẹp tuyệt vời. An trú trong hiện tại, giờ phút đẹp tuyệt vời. Breathing in, I dwell in the present moment. Breathing out, I know it's a wonderful moment.
present moment, wonderful moment. Xin cảm ơn đại chúng đã thực tập thiền sáng hôm nay. Mời đại chúng mình xả chân trước khi mình đứng lên. So dear Sangha, thank you for your practice this morning. Please massage your legs before you stand up. Và xin nhắc đại chúng mình, vì nào có cell phone, xin tắt cell phone để khỏi làm động chúng trong khi buổi lễ sáng hôm nay. So for those who have a cell phone, that's a reminder to please turn off your cell phones as to not disturb the ceremony this morning. Thank you.
khỏi trầm thơm kết thành mây năm sắc, dâng lên khắp mười phương cúng dường vô lượng phần, vô lượng chư Bồ Tát cùng các thánh hiền tăng, nơi pháp giới dung thông kết đài sen rực rỡ, nguyện làm bạn đồng hành trên con đường giác ngộ. Xin mọi loài chúng sanh đó từ bỏ cõi lãng quên, theo đường giới định tuệ quay về trong tỉnh thức. Chúng con xin dâng hương lên cúng dường chư Phật, chư Bồ Tát, chư Hiền Thánh Tăng thường trú trong mười phương. Hôm nay là ngày 11 tháng 12 năm 2022, nhằm ngày 18 tháng 11 năm Nhâm Dần. Đệ tử chúng con ở cung Lâm Bảo Điện Trúc Lâm tu viện, phụng Phật tu hương phụng kinh tu học hàng tuần. Nguyện hồi hướng công đức này kỳ siêu phụng vì hương linh, đồng thị hoa đồng thị hương pháp danh quảng hoa chi linh, trần thanh chi linh, võ văn vừa chi linh, thái thanh trường chi linh, đang mong hương pháp danh diệu linh chi linh, đinh hồng tiếng pháp danh diệu quang chi linh, trần tư dân chi linh, dương văn vinh chi linh, trương thủ văn pháp danh lệ hằng chi linh, Huỳnh khải nhân chi linh, Huỳnh văn nam pháp danh chơn nguyên chi linh, Nguyễn Ba Cường chi linh, Huỳnh thị huệ pháp danh thanh xuân chi linh, Mai viết chơn chi linh, Linh lai chi linh, Lý khải hoa chi linh, Nguyễn Thành Sơn Sơn ni pháp danh tâm phúc chi linh, Quách hữu lân chi linh, Huỳnh Ngọc Tôn pháp danh Hoàng thượng chi linh, Ngô Công chuyên pháp danh trí giác chi linh, Nguyễn Thị Bồng pháp danh diệu huệ chi linh, Nguyễn Phúc Thái pháp danh nhật bình chi linh, Ngô Đình Duy pháp danh an độ chi linh, Trần Thị Thà pháp danh diệu thật chi linh, Nguyễn Thị Ngọc Yên pháp danh diệu tâm chi linh, Vương Đa Tài chi linh, Trần Kim Trung pháp danh Ngọc Định chi linh, Phạm Thị Tình chi linh, Phan Văn Cô pháp danh Minh Lạc chi linh, Lê Thành Thọ pháp danh Tuệ Dẫn chi linh, Bùi Quang Phong pháp danh Minh Định chi linh, Lê Minh Bằng chi linh, Lê Thị Hoàng Nhi chi linh, Trần Văn Lành chi linh, Mai Thị Kim Liên pháp danh diệu hải chi linh, Võ Thị Uyển pháp danh trung diệu chi linh, Đặng Văn Bảo pháp danh trí nguyện chi linh, Tô Phước Nam chi linh, Huỳnh Đa Môn Gia Huy pháp danh Minh trí chi linh, Phan Minh chi linh,
Nguyện đặng đặng chư linh được Phật Pháp soi đường, lai đạo Phật tiền tinh Pháp nghe kinh ngộ ly vô thường, xả bỏ nghiệp báo oan khiên tốc thoát u đồ siêu sinh tịnh độ. Cặp hồi hương công đức kỳ an chư Phật tử Huỳnh Thị Xuân Mai, Lưu Thị Mỹ Lê Thánh Thọ, pháp danh Tuệ Dẫn Chu Đi Linh Sa, pháp danh Từ Đàn Trần Thị Mộ, pháp danh Từ Tâm An Huỳnh Tạc Đô, Vũ Nam Nguyễn Thị Hoa, pháp danh Diệu Lan Nguyễn Thanh Văn, Đoàn Tuấn Kiệt, pháp danh Huệ Phước, Lâm Di Thái Rồi Minh, Trần Văn Lê, pháp danh Trơn Nhã, Đàm Thị Bền, pháp danh Diệu Minh, Hồ Thị Phùng, pháp danh Từ Chuyên, Su San Hy, Nguyễn Phú Đông, Trần Phạm Thái Anthony, pháp danh Thiện Phước, Trần Kiên Tinh, Huỳnh Thị Tuyết Huệ, pháp danh Diệu Tú, Trần Nhật Phú, pháp danh Minh Hoàng, Hoàng Thị Hương Giang, Trần Hoàng Nhật Nhi, Trần Hoàng Nhật Khang, Vương Hải Sinh, Huỳnh Thị Hòa, pháp danh Từ Ấn Thuận, Cao Nhung, Nguyễn Thị Kim Phượng, pháp danh Từ Hòa, Lê Thị Cậy, Tô Phụng Hiệp, Huỳnh Văn Bảo, pháp danh Thánh Pháp, Nguyễn Thị Kim Phụng, pháp danh Từ Hoa, Nguyễn Thị Xuân, pháp danh Diệu Nhiên, Ngô Thị Thành, Trần Thị Một, Nguyễn Văn Phước, Anna Elizabeth Peterson, Marie Betis, Quách Mộng Vũ, cặp chư thiện nam tín nữ Phật tử đang hiện diện trong đạo tràng. Nguyện Phật từ quảng đại cảm ứng vô sai thùy từ, chứng minh công đức gia hộ đẳng đẳng chư Phật tử tư thời vô tiêm tiếu chi tai, bát tiết hữu trùng lai chi kiết khanh gia đình hưng thành quyến thuộc đoàn viên, sở nguyện tùng tâm kiết tường như ý. Thiện lại Phật ân chứng minh cẩn bạch Nam Mô, chứng minh sư Bồ Tát Nam Mô, chứng minh sư Bồ Tát Nam Mô, hương cúng dường Bồ Tát Ma Tát Tát Đại chứng minh. Sen quy nở đài giác ngộ hào quang, chiếu rạng mười phương, trí tuệ vượt tâm pháp giới, từ bi thâm nhuận non sông, vừa thấy dung nhan điều ngự trăm ngàn phiền não sạch không, hướng về tán dương công đức đạo nghiệp vun trong. Những tâm đảnh lễ tận hư không, biện pháp giới quá hiện vị lai, thập phương chư Phật tôn pháp hiện thánh tăng thường trụ tam bảo. Những tâm đảnh lễ hiện tòa đạo tràng, tám ba giáo chủ điều ngự bổn sư Thích Ca Mâu Ni Phật,
Long Hoa giáo chủ Di Lặc Tôn Phật Đại Trí Văn Thổ Sư Lợi Bồ Tát Đại Hạnh Phổ Hiền Bồ Tát Hộ Pháp Chư Thiên Bồ Tát Linh Sơn Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Những tâm đảnh lễ quá khứ Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi A Di Đà Phật. Đông phương giáo chủ mạng nguyện từ dung dược sư lưu ly quang vương Phật. Đại bi Quang Thế Âm Bồ Tát, Đại Thế Chí Bồ Tát, Đại Nguyện Địa Tạng Vương Bồ Tát, Đại Thanh Chuẩn Đề Vương Bồ Tát, Đạo Tràng Hội Thượng Vô Lượng Thánh Hiền. Xin mời đại chúng an tọa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Nam mô tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. The Dharma is deep and lovely. We now have a chance to see, study, and to practice it. We vow to realize its true meaning. Nam mô A Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô A Đức Bổn Sư Bổn Thích Ca Mâu Ni. Nam mô Đức Bổn Sư
Thích Ca Mâu Ni Pháp môn cao siêu mẫu nhiệm cơ duyên mấy được thọ trì sinh nguyện biết tuệ tinh thông giáo nghĩa huyền kinh tình yêu bát nhã ba la mật đa Bồ Tát Quán Tự Tại sao bát nhã ba la mật diệu pháp chi độ bồng soi thấy năm quần điều Điều ấy cho Ngài vừa có tất cả mọi khổ đau ấy là cả gì không không chẳng khác gì sáng sáng chính thượng là không không chính thượng là cũng đều như vậy cả xả lợi tự và điều không không sanh cũng không diệt không nhớ cũng không sanh không thêm cũng không bớt cho nên trong thọ tưởng cũng không có hành thức không có nhạc nhĩ tỳ thiệt thân y có gia thân nước về số pháp sáu trần không có 18 giới từ nhạc đến ý thức không hề hạnh vô minh cho đến không lão tử cũng không hết lão tử không có tạm diệt đạo khi một vị Bồ Tát nương diệu pháp trị độ bát nhã ba la mật thì tâm không trước ngại vì không có sợ hãi xa lìa mối mộng tưởng xa lìa hỏi điên đạo đã niết bàn tuyệt đối chứ một trong ba đời Bà nhà ba la mật là linh chú đại thần là linh chú đại minh là linh chú vô thượng là linh chú tuyệt định là chân lý bất vọng cầu thần chú trí độ bát nhã ba la mật nói xong đứng Bồ Tát liền động thần chú rằng gà tê para sam ga te bồ đi sa ga te para sam ga te para sam ga te bồ đi sa. Kinh 8 điều giác ngộ của các bậc đại nhân. Là đệ tử Bụt thì nên hết lòng ngày cũng như đêm đọc tụng và quán niệm về 8 điều mà các bậc đại nhân đã giác ngộ. Điều thứ nhất là giác ngộ rằng cuộc đời là vô thường, chế độ chính trị nào cũng dễ sụp đổ, những cấu tạo của 4 đại đều trống rỗng và có tác dụng gây đau khổ. Con người do tập hợp của 5 ấm mà có, lại không có thực ngã, sinh diệt thay đổi không ngừng, hư ngụy và không có chủ quyền. Trong khi đó, tâm ta lại là một nguồn suối phát sinh điều ác, và thân ta là một nơi tích tụ của tội lỗi. Quán chiếu như trên thì dần dần thoát được cõi sanh tử. Điều thứ hai là giác ngộ rằng càng lắm ham muốn thì lại càng nhiều khổ đau, rằng bao nhiêu cực nhọc trong cõi sanh tử đều do ham muốn mà có.
Trong khi đó người ít ham muốn thì không bị hoàn cảnh sai sự, lại cảm thấy thân mình và tâm mình được thư thái. Điều thứ ba là giác ngộ rằng vì tâm ta rong ruổi chạy theo danh lợi không bao giờ biết chán, cho nên tội lỗi ta cũng theo đó mà càng ngày càng lớn. Các bậc Bồ Tát thì khác hẳn, họ luôn luôn nhớ nghĩ đến phép tri túc là biết đủ, an vui sống đời đạm bạc để hành đạo, và xem sự nghiệp duy nhất của mình là sự thực hiện trí tuệ giác ngộ. Điều thứ tư là giác ngộ rằng thói quen lười biếng đưa đến chỗ đọa lạc. Vì vậy con người phải chuyên cần hành đạo, phá giặc phiền não, hàng phục 4 loài ma, và ra khỏi ngục tù của 5 ấm và 3 giới. Điều thứ năm là giác ngộ rằng chính vì vô minh nên mới bị giam hãm trong cõi sanh tử. Các vị Bồ Tát thường xuyên nhớ rằng phải học rộng, biết nhiều, phát triển trí tuệ, đạt được biện tài để giáo hóa cho mọi người, để cho tất cả đạt tới niềm vui lớn. Điều thứ 6 là giác ngộ rằng vì nghèo khổ cho nên người ta sanh ra nhiều oán hận và căm thù, và vì thế lại tạo thêm những nhân xấu. Các vị Bồ Tát biết thế cho nên chuyên tu phép bố thí, coi kẻ ghét người thương như nhau, bỏ qua những điều ác mà người khác đã làm đối với chính mình, và không đem tâm ghét bỏ những ai đã làm ác. Điều thứ 7 là giác ngộ rằng 5 tứ dục vọng gây nên tội lỗi và hoạn nạn. Người xuất gia tuy sống trong thế tục nhưng không nhiễm theo cái vui phàm tục, thường quán niệm rằng tài sản của mình chỉ là 3 chiếc áo ca sa và 1 chiếc bình bát. Tất cả đều là pháp khí, rằng chí nguyện xuất gia của mình là sống thanh bạch để hành đạo, giữ phạm hạnh cho thanh cao, và đem lòng từ bi để tiếp xử với tất cả mọi người. Điều thứ 8 là giác ngộ rằng vì lửa sanh tử cháy bừng cho nên mỗi loài đang chịu biết bao niềm thống khổ. Biết vậy cho nên ta phải phát tâm đại thừa, nguyện cứu tế cho tất cả mọi người, nguyện thay thế cho mọi người mà chịu đau khổ vô lượng, khiến cho tất cả chúng sanh đều đạt tới niềm vui cứu cánh. 8 điều nói trên là những điều giác ngộ của bậc đại nhân, Bụt và Bồ Tát. Những vị này đã tinh tấn hành đạo, tu tập từ bi và trí tuệ, đã cưỡi thuyền pháp thân đến được bến niết bàn. Khi trở về lại cõi sinh tử độ thoát cho chúng sanh, các vị đều dùng 8 điều giác ngộ ấy để khai mở và chỉ đường cho mọi người, khiến cho chúng sanh ai cũng giác ngộ được cái khổ của sanh tử, lìa bỏ được ngũ dục và hướng tâm vào con đường thánh. Nếu là đệ tử Bụt mà thường đọc tụng 8 điều này, thì mỗi khi quán niệm diệt được vô lượng tội, tiến tới giác ngộ, mau lên chánh giác, vĩnh viễn đoạn tuyệt với sanh tử, thường trú trong sự an lạc. The discourse on the 8 realizations of the great beings. Wholeheartedly, day and night, disciples of the Awakened One should recite and meditate on the 8 realizations discovered by the great beings. The first realization is the awareness that the world is impermanent. Political regimes are subject to fall. Things composed of the 4 elements are empty, containing within them the seeds of suffering. Human beings are composed of the 5 aggregates and are without a separate self. They are always in the process of change, constantly being born and constantly dying. They are empty of self and without a separate existence. The mind is the source of all confusion, and the body the forest of all unwholesome actions. Meditating on this, you can be released from the round of birth and death.
The second realization is the awareness that more desire brings more suffering. All hardships in daily life arise from greed and desire. Those with little greed and desire are able to relax, their body and mind free from entanglement. The third realization is the awareness that the human mind is always searching outside itself and never feels fulfilled. This brings about unwholesome activity. Bodhisattvas, on the other hand, know the value of having few desires. They live simply and peacefully so they can devote themselves to practicing the way. They regard the realization of perfect understanding to be their only career. The fourth realization is the awareness that indolence is an obstacle to practice. You must practice diligently to transform unwholesome mental states that bind you, and you must conquer the 4 kinds of Mara in order to free yourself from the prisons of the 5 aggregates and the 3 worlds. The fifth realization is the awareness that ignorance is the cause of the endless round of birth and death. Bodhisattvas always listen to and learn from others, so their understanding and skillful means can develop, and so they can teach living beings and bring them great joy. The sixth realization is the awareness that poverty creates hatred and anger, which creates a vicious cycle of negative thoughts and actions. When we practice generosity, Bodhisattvas consider everyone, friends and enemies alike, to be equal. They do not condemn anyone's past wrongdoings or hate even those presently causing harm. The seventh realization is the awareness that the 5 categories of sensual desire, money, sex, fame, overeating, and oversleeping, lead to problems. Although you are in the world, try not to be caught in worldly matters. A monk, for example, has in his possession only 3 robes and 1 bowl. He lives simply in order to practice the way. His precepts keep him free of attachment to worldly things, and he treats everyone equally and with compassion. The 8th realization is the awareness that the fire of birth and death is raging, causing endless suffering everywhere. Take the great vow to help all beings, to suffer with all beings, and to guide all beings to the realm of great joy. These 8 realizations are the discoveries of great beings, Buddhas and Bodhisattvas who have practiced diligently the way of understanding and love. They have sailed the Dharmakaya boat to the shore of Nirvana and have then returned to the ordinary world free of the 5 sensual desires, their minds and hearts directed toward the noble way. Using these 8 realizations, they help all beings recognize the suffering in the world. If disciples of the Buddha recite and meditate on these 8 realizations, they will put an end to countless misunderstandings and difficulties and progress toward enlightenment, leaving behind the world of birth and death, dwelling forever in peace. Kính mời đại chúng mở kinh trang số 13. Please turn to page 13. Hướng về kính lại đứng như lai hải đăng chiếu soi biển. Xin đưa từ bi xót thương nhiễm thọ chúng con hôm nay khẩn thiết nguyện quay về để từ chúng con muộn ơn mang nặng chưa thể bao đèn gì ra khỏi muôn bên thấy muôn loài còn chìm trong khổ nạn bao giờ mình kinh hãi biết rằng dù đã quay đầu nhìn lại vẫn thấy rằng bên giá còn xa mây thay trong cõi ta bà đâu cũng có cánh tay đứng từ bị cứu độ ở đây chúng con một
đài buông hết trần tâm một lòng, sẽ tiếp nhận diệu pháp tinh chuyên tu học mỗi ngày núi giới định. Quả Bồ đề một mai thành tựu, chúng con cầu hồng ân đêm ngày che chở. Phạm và tăng xót thương chúng con biết rõ, từ thân nghiệp trước còn nặng. Hương đức có mong manh, tri gia vẫn thường hay sai lầm. Tuệ căn vẫn còn chưa vững chãi, tâm nhiệm mô còn dễ phát khởi. Văn tư tu chưa thực sự vững bền, vòng đài sen năm vóc cùng gieo xuống. Mong lượng từ mở rộng, chúng con xin trải hết lòng ra. Đệ tử chúng con từ muôn kiếp xa xưa, Vì không nhận diện được bản tâm thanh tịnh, nên đã chạy theo trần cảnh ba nhiễm nhiễm môn. Mãi mê mờ ghen ghen hờn giận, nay nhờ chúng đại hồng của văn tịnh mong quyết một lòng. thân tâm bao nhiêu tội ác, Lỡ lầm nguyện xin hoàn toàn gột sạch. Chúng con giờ phút này đây làm nguyện sâu dày. ra địa tập Khi cứu suốt đời về nương tựa tăng thân, xin buông đưa cánh tay ân cần, từ bi nâng đỡ. nguyện trong thế địa tập. Phạm Nam luôn đứng khi đi, nấu cơm rửa bát, nằm ngồi làm việc, giăng áo kinh hành. Dành thơm hương lại buộc, mỗi bước chân sẽ đem về an làng. Mỗi nụ cười Tỏ chiếu thành thời sống chánh niệm trong mỗi phút giây, là chỉ dạy cho người thấy con đường thoát khổ. nguyện phải được tịnh Độ dưới mỗi bước chân mình, nguyện tiếp xuống bản môn trong mỗi khi hành sự. bước trên thật Địa thọ giữa chân không, thấm lên tri giác diệu tâm, màng vô minh quét sạch. tâm tịnh là Tự tại thông dông đến phúc lâm chung, lòng không liên tiếng, thần không đau nhất. Thì không hôm mê chánh niệm rõ ràng, tịnh lặng sâu căn buông bỏ. vào thiền định Cần thọ xin kiếm khang, sẽ làm lại để tự được như lại, tiếp theo sự nghiệp cuộc đời. đưa mọi lời về Bên gian thành tựu ba thân bốn tri, sử dụng năm ân sâu thần thông, hoa hiển ngàn vàng. Có mang một lần trong ba cõi, ra vào từ tai hoa độ mọi loài, không bỏ một. Tất cả đều đưa lên bờ, không thôi chuyện thế giới vô tận, nghiệp và phiền não. đều cùng vô tận nguyện có
về giác lâm. Mời đại chúng mở kinh trang số 22. Please turn to page 22. Nguyện ngày an lành đêm lành, ngày đêm sau thời điều. Mỗi vùng cầu ơn tam bảo luôn che chở. Ta thiếu tai gia kia tường, Nam mô Đức Bồ Tát. Nam mô Đức Bồ Tát tiêu tai gia kiên tường. Con về nương tựa bùn người. Và sự hiểu biết con về nương tựa tăng đoàn thể của những người đại tinh tấn trì tụng kinh tam diệu, tạo công đức vô biên đệ tử. Mọi miền pháp môn xin nguyện hồng, nghĩa xin nguyện đền, phiền não xin nguyện đoàn. Chân nên Mời đại chúng xả chân trước khi mình đứng lên. Please release your legs before we stand up. In gratitude to our parents who give us life, our nation that keeps us safe, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân cha mẹ sanh thành quốc dân bảo hộ, cúi đầu kính lễ tam bảo thượng trụ trong 10 phương. In gratitude to our ancestors, teachers, and friends who help guide us on our path, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân sư trường giáo huấn liệt vì tịnh thế đàn na, cúi đầu kính lễ tam bảo thượng trụ trong 10 phương. In gratitude to all living beings in the animal, plant, and mineral worlds, we bow deeply to the three jewels in the 10 directions. Đệ tử chúng con nhân mọi loài chúng sanh cây cỏ đất đa, cúi đầu kính lễ tam bảo thượng trụ trong 10 phương.
Kính mời đại chúng an tọa. Please be seated. Lạy Phật và kính thưa đại chúng, sáng nay thì chúng ta sẽ không có bài pháp thoại bằng tiếng Việt, chỉ có bài pháp thoại bằng tiếng Anh để giao duyên với các bạn trẻ cũng như các bạn nói tiếng Anh. Mời đại chúng mình im trợ và lắng nghe. Mời đại chúng mình chắp tay để niệm Phật trước buổi sáng nay. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Thánh Ca Mâu Ni Phật. So good morning, dear friends, and welcome to our Trúc Lâm Monastery. Today is the 11th of December in the year 2022. We're in our regular Sunday service. I hope everyone is doing well today. Like I shared earlier, today we won't be having a Dharma talk in Vietnamese. We'll only be having a talk in English. So I just wanted to spend a little bit of time to share with you a little bit about this past weekend. So according to the lunar calendar, on the 17th day of the 11th month, which often falls in the 3rd or the 4th week of December, it's the Amitabha Buddha day. So if you look on the altar, you might see a statue in the middle with the lotus, and that's the Amitabha Buddha. And in commemorating this special day, Buddhist temples often hold a service for their practitioners, and they will recite the Buddha's name, and it's known as like the Pure Land practice. In Vietnamese, it's Pháp Môn Tịnh Độ, right? And it's a practice that many Buddhists, probably your parents or grandparents, they've dedicated their life to practicing this kind of Buddhism. And a lot of Buddhists practice this way because they have the aspiration to be born in the Amitabha Buddha's Pure Land. It's called the Pure Land of Ultimate Bliss. And so yesterday we celebrated the Amitabha Buddha Day. We chanted the sutras. It's called the Infinite Life Sutra, or Genvo Lung Ta. And we also chanted the Amitabha Sutra and recited the Buddha's name while we practiced walking meditation. The teachings of the Pure Land practice can be found in many sutras, but the best known and the most recited sutra is the Amitabha Sutra. You might hear them often at funerals or just at the temple. The Amitabha Sutra is one of the teachings given by the Shakyamuni Buddha that was not requested by anyone. And the Buddha introduced Amitabha Buddha to his, his assembly. And the Buddha indicated that the world, which is called, the Pure Land of the Buddha, of ultimate bliss, is beyond hundreds of thousands of millions of Buddha lands. And that there is a Buddha named Amitabha that teaches the Dharma. And the land is called ultimate bliss because that's the sentient beings that are there are without any kind of suffering. They have, they only experience happiness there. And so
who is Amitabha Buddha is often a question, because there's many Buddhas in Buddhism. Sometimes it can get kind of confusing. But usually Amitabha Buddha, you can see him usually holding a lotus, making some kind of sign. But the Buddha is named Amitabha because his brilliance, radiance, is immeasurable. It's something that illuminates, they say it illuminates in the 10 directions and without any obstruction. But we often ask, how do we see Amitabha Buddha? How do we get to the land of this land of bliss? And the Buddha Shakyamuni, he taught us that the way to be reborn in the Western Pure Land, he said that if good people hear Amitabha Buddha mentioned and hold firmly to his name for 1 day, 2 days, 3, 4, 5, 6, or 7 days, wholeheartedly without distraction, then when these people are near the end of life, Amitabha Buddha will appear in front of them with a host of sages. In their final moments, if the minds of these people are not distorted, then they will be reborn in the Amitabha's land of ultimate bliss. And so in this pure land, you are able to effectively reach enlightenment under the guidance of many teachers, bodhisattvas, and you can either re-enter into one of the 6 realms, or you can return as a bodhisattva to help other beings. But today what I want to speak to you about is in Chinese or in Vietnamese Buddhism, often we practice meditation along with Pure Land tradition. It's usually practiced with each other, complementary. And so in these traditions, the Pure Land has 2 meanings. It's a place that you go to when you die, but it's also considered the highest level of realization as a true mental state. And so I wanted to share a little bit about that so people can understand. For example, when we chant the name of the Buddha, it can be closely compared to when you meditate. For example, when you recite the name of the Buddha, it's like you are calling out, or you are kind of polishing your own Buddha nature. And we know that, we need to know that everyone has a Buddha within them, right? And so when you chant the name of Amitabha Buddha, it's not just calling towards a higher being, but it's also putting your own faith into the Buddha nature within yourself. And so you create what's called a Pure Land in your own world. So it's not a place that you go to when you die only, but it's also a place that exists within your mind. Master Xingyan once explained that when someone chants the Buddha's names, one remedies deviant thoughts with right thought, then progresses from right thought to no thought. The result of this practice is what is meant by saying, the mind has the Buddha, so recite Buddha with the mind. Recite until the mind is empty, and thus true attainment is gained. We can further understand this with one of the teachings by Zen Master Tinyak Han, someone that we often learn and practice from here at this temple. And what he said was that the notion of the Pure Land is an exterior reality. A place to be found far away in the Western direction is just for beginners. If we deepen our practice, the Buddha and the Buddha's land become a reality in our mind. Our ancestral teachers have always said this. If we practice well,
we can experience Amitabha Buddha in the Pure Land wherever we are in the present moment. So you might ask yourself, what do these statements mean? Is the Amitabha real? Is the Pure Land of the Buddha real? Is it a place I go when I die? What is it? And so these statements are not saying that the Pure Land of the Buddha doesn't exist. But instead what it means is that they are stating the fact that enlightenment, awakening, is within your own power. Even here, right? It's not just where you hope to go or where you dream of going when this life ends, but it starts here, right now. The power of Amitabha Buddha, it doesn't need to just be when you die or when you go to the Pure Land. You can experience that Pure Land in this very moment. And Venerable Thich Nhat Hanh, he explained that during the Tran Dynasty in Vietnam, two teachers, they provided an explanation on Pure Land Buddhism as 3 levels of practice. And they articulated that Amitabha and the Pure Land the Pure Land is found right inside the mind. The Amitabha Buddha has his own Dharma body. And so the highest level of practice is that when the Buddha is not an external reality, but instead is within our own mind. The Pure Land is the Pure Land of the one mind, and Amitabha is the original nature of our mind, which is silent and bright. The second level is the practitioners goes from the need for recollection to no more need for recollection. The light of Amitabha Buddha shines out in his own mind without needing to recollect the name or image of Amitabha. And the lowest level, which is we consider for beginners, is when we need images and we need sounds as conditions for us to maintain our mindfulness. So, for example, everything that we did today, right? So when you recite the name of the Buddha today, or when you see the image of the Buddha, or when you hear the name of the Buddha, most of us, all of us, I would say, are beginners in this practice. It's difficult for us to see the Buddha unless we physically see a picture of it or a statue or we hear a name. But the masters often tell us that we should try not to get caught up in these levels because that's where we have ideals come from. That's where we have desires come from. So we should always look at ourselves as beginners in the practice. And being at the lowest level of practice is okay because we always strive to learn more. We always strive to just be better, right? You'll get to the other levels without forcing yourself to get there. And so this kind of Buddhism, I think we can also consider it as humanistic Buddhism. Something that is very real, that is very present in our everyday life. Like I shared, we create our own Pure Land, right? We create it by our own actions, by our own behavior, by the way that we treat each other, the way that we treat ourselves. By bettering ourselves, our society, we can create this Pure Land together. And so instead of committing yourself to, to chanting or dreaming of the afterlife, then the masters have taught us that we should always be present. We should work on what's happening right now, right? You don't need to put all of your faith in something that you can't see, right? And so if you practice mindfulness, if you practice compassion, if you practice loving kindness in the present moment, right now, while you're still living, if you treat your
family well, if you treat your neighbors well, if you treat your friends well, if you even treat your enemies well, that is the way that you can practice to create a Pure Land in the present moments, in the here and now. And you don't have to be Buddhist to practice this way, right? Even if you are Christian, you can think of it as the kingdom of God. If you believe that the kingdom of God is a place that you can create a happy, peaceful place that is here right now, by the way that we treat each other, by the way that we support each other, then it doesn't have to be a place that we dream of, that it doesn't have to be a place that is a figment of our imagination. For example, the Zen masters often talk about when we look at our earth, when we look at, for example, if you ever go to the mountains and you see the beautiful mountains and the trees and the sun, you know how beautiful the planet is, right? And we know that this is, you can experience it as the Pure Land of the Buddha. You don't have to wait until you die to go somewhere that is beautiful. You can see it as where we live now. It's beautiful. You can consider it as the Pure Land of the Buddha. You can consider it as the kingdom of God. When you see your mother, your father, when you see your children, when they smile, when you see your friends smile, when you see your family smile, when you see happiness, you can consider that as a Pure Land, right? You don't have to wait. You can see it very presently in our everyday life. And we're all capable of these things. We're all capable of being better. We're all capable of being nicer to each other, of treating each other better, of being more compassionate, of being less greedy, of being less ignorant. But we need to practice, right? And we need to, that's why I guess most people come here on Sundays, is to learn about Buddhism, to learn more about themselves, and to better their practice, to better their life. Of course, no one is perfect. We all make mistakes. But we are, as long as we're trying to be better, and as long as we are trying to create a peaceful life for ourselves, our family, our society, that is the way that we create what's called the Pure Land in our own mind, in our own environment. You don't need to wait until you die. You don't need to wait until 50, 80, 100 years from now. It's not a place, well, it's not only a place up in the heavens, up in the clouds somewhere, but it can be somewhere that you create in this very moment, in your own heart, in your own mind, through your own actions. So that's a little bit of what I wanted to share today with everyone. I hope that through my few words, you can understand a little bit more about what the Pure Land is, what it means to you, and what it means to your family. It might not be the same thing, but as long as, like I said, as long as we are striving towards peace, happiness, we can build that Pure Land for each other. So thank you for your listening and for your practice. This concludes our practice for today. Thank you. Xin cảm ơn đại chúng lắng nghe. Bây giờ mời đại chúng mình xả chân trước khi mình đứng lên. So please release your legs before we stand up. Sau đó chúng ta sẽ qua bên phía này để mình cũng lên.